Cái thầy cô có thể gửi tin nhắn trong chat để cho bên em có thể theo dõi được không ạ? Thank you for coming back. This is the third day an issue-oriented approach integrated in STEM teaching. And we will continue on this talking about the process. Are we starting? I think we can start now because it's already 11. So Yeah. it means, okay. So yeah, would you like to translate the one I just said? I think it's okay, bro. Okay, good. So we can continue? Yes. Okay, so welcome back again. So I'm the trainer. I'm Kathy Wang. I'm the professor teaching at the NTUST. We are the Graduate Institute of Digital Learning and Education. And we also have a co-host who is also the trainer, Con. So Con, say hi to everybody. Dạ, chào các thầy cô ạ. Em là Khanh ạ. Okay, so we will continue on our discussion. As we said before, we want to focus, even though we introduced the SDGs, we want to focus on the environment. So we actually had the title, Turn Around Dancing with the Environment. Ngày đầu tiên giáo sư đã giới thiệu cho các thầy cô về các mục tiêu phát triển bền vững. Thì các mục tiêu đó liên quan đến vấn đề môi trường. Nên là chủ đề của 3 buổi tập huấn đó là tìm ra một giải pháp thay thế để chống lại các vấn đề về môi trường. Same thing. I will go over the agenda first so you know what to expect. First of all, I will talk about the design thinking process. It's like a review. Then we will talk about, we talked about 3 processes before, 3 stages. Then today we are going to focus on the prototype and tests. And then we will introduce the Flit robot, the comprehensive robotic STEM learning solution, and also we will talk about how AI and sustainable development goals are related. Then we will break it down into groups to have a group discussion. Then when we come back, we will also continue on introducing 2 other products. One is the Airbox, and the other one is the Gigo. Then I will talk about the importance of reflective learning, and I will say more at that time.
talking about why we are doing the reflection at the end. So when you guys participate for the group discussion assignment number 2, you will be reflecting on what you have learned in the past 3 days. Okay? Ok. Nội dung của buổi tập huấn ngày hôm nay sẽ bao gồm các phần. Phần thứ nhất là quá trình tư duy thiết kế là gì. Cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về 2 giai đoạn cuối cùng của quá trình tư duy thiết kế là dựng bản mẫu và thử nghiệm. Tiếp theo cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về Flip Robot và giải pháp học tập toàn diện khi mà sử dụng robot trong dạy STEAM. Chủ đề tiếp theo mà cô muốn giới thiệu cho các thầy cô đó là trí tuệ nhân tạo và các mục tiêu phát triển bền vững liên quan đến trí tuệ nhân tạo. Và sau đó chúng ta sẽ có bài tập thảo luận nhóm. Sau khi mà chúng ta hoàn thành bài tập thảo luận nhóm thì cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về học không khí và Gigo. Và chúng ta sẽ tìm hiểu về tầm quan trọng của việc học suy tưởng. Cuối cùng là cô sẽ cho các thầy cô bài tập thảo luận nhóm để các thầy cô có thể ghi lại những cái thông tin mà chúng ta đã học được trong 3 ngày hôm qua. Okay, so let's take a look at the first part, a little bit review about design thinking. So I think we have talked about design thinking for all this time. You should have a pretty clear idea about what design thinking process is. But I really want to remind you, design thinking is a way of thinking and working that help us to define and solve problems. It is a non-linear, iterative, and human-centered process that help us to reframe problems as opportunities. Cô đã giới thiệu cho các thầy cô về tư duy thiết kế trong 2 ngày học ngày hôm qua, nhưng mà cô muốn nhắc nhở xíu về gợi lại tư duy thiết kế cho các thầy cô biết là quá trình tư duy thiết kế là một cách suy nghĩ và làm việc giúp chúng ta có thể xác định được và giải quyết vấn đề. Đây là một quá trình phi tuyến tính lặp đi lặp lại và lấy con người làm trung tâm, giúp cho chúng ta sắp xếp lại các vấn đề như là cơ hội. I think before we go on to talk about the last 2 stages of design thinking, we will first remind you the importance of design thinking integrations. Okay, so why should we teach design thinking? Trước khi mà chúng ta tìm hiểu 2 bước cuối cùng của tư duy thiết kế thì cô sẽ giới thiệu lại cho các thầy cô tại sao chúng ta phải dạy tư duy thiết kế. Okay, so why should we teach? Okay, students learn how to have creative confidence in their abilities to adapt and respond to new and difficult challenges. Học sinh sẽ học được cách tự tin sáng tạo vào khả năng của mình để thích ứng và ứng phó với những thử thách mới và khó khăn. And students acquiring design thinking skills are able to identify and develop innovative and creative solutions to problems and when they face them. Học sinh đạt được những kỹ năng tư duy thiết kế, có thể xác định và phát triển các giải pháp đổi mới và sáng tạo cho các vấn đề khi họ phải đối mặt với chúng. And students transform as optimistic, empathetic, and smart working members of the society who can solve complex challenges of the coming future. Học sinh sẽ trở thành những thành viên lạc quan, đồng cảm và làm việc thông minh trong xã hội, những người có thể giải quyết vấn đề, những thách thức phức tạp trong tương lai sắp tới. And students learn the fundamentals of problem solving with design thinking and 21st century skills. Học sinh có thể học được những nguyên tắc cơ bản của giải quyết vấn đề về tư duy thiết kế và các kỹ năng của thế kỷ 21. And students are able to use and integrate design thinking skills learned to solve real-life problems. Tư duy thiết kế sẽ giúp học sinh có thể sử dụng và tích hợp các kỹ năng tư duy thiết kế đã học để giải quyết các vấn đề thực tế. So when we integrate design thinking process in the project, students will be able to learn what design thinking is. So hopefully they will try to use it in real life. Khi chúng ta ứng dụng tư duy thiết kế vào trong dạy các dự án, hy vọng là học sinh sẽ hiểu được tư duy thiết kế là gì và cách học sinh có thể ứng dụng trong thực tế đời sống. So I really hope that you are persuaded to put design thinking into your lessons.
Và cô hy vọng là các thầy cô có thể ứng dụng tư duy thiết kế vào trong quá trình giảng dạy của mình. Okay, so let's take a look at the review. Let's review the design thinking process. There are 5 stages: empathize, define, ideate, prototype, and test. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại những quy trình của tư duy thiết kế bao gồm 5 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là đồng cảm, giai đoạn thứ hai là xác định vấn đề, giai đoạn thứ ba là lên ý tưởng, giai đoạn thứ tư là dựng bản mẫu và giai đoạn cuối cùng là kiểm tra. Okay, so we are going to focus on the last 2 stages, prototype and testing. Buổi tập huấn ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào 2 giai đoạn cuối cùng của quá trình tư duy thiết kế là dựng bản mẫu và kiểm tra. So for the design thinking stage 4 prototype, it's very important build to think and test to learn. We have to remember this. Giai đoạn thứ tư của quá trình tư duy thiết kế là dựng bản mẫu và chúng ta xây dựng để suy nghĩ và kiểm tra để học hỏi. Chúng ta nên nhớ những giai đoạn này rất là quan trọng. So for this stage, you are going to create and build feasible prototypes. Let the designers test and challenge the ideas and solutions they worked upon in the last stages. Bằng cách tạo ra và xây dựng các nguyên mẫu khả thi cho phép các nhà thiết kế kiểm tra và thử nghiệm những ý tưởng và giải pháp mà họ đã làm việc trong giai đoạn cuối. And the prototypes can be sketches, models, or digital renders of an idea. Nguyên mẫu có thể là bản phác thảo, mô hình hoặc kết xuất kỹ thuật số của một ý tưởng. Prototyping will usually involve the creation of small-scale, inexpensive versions of the product. These can include specific features in order to target individual problem solution scenarios and set the stage for decision-making conversations around what works and what doesn't. Việc tạo mẫu thường liên quan đến việc tạo ra các phiên bản sản phẩm quy mô nhỏ, rẻ tiền. Chúng có thể bao gồm các tính năng cụ thể để xác định các tình huống giải quyết vấn đề riêng lẻ và tạo tiền đề cho các cuộc trò chuyện, đưa ra quyết định xoay quanh điều gì hiệu quả và điều gì không hiệu quả. So basically, at this stage, you are going to build. Đơn giản là trong giai đoạn này chúng ta sẽ xây dựng bản mẫu. Okay, and let's take a look at the 5th stage. The 5th stage is test. Testing is an opportunity to learn about your solution and your user. Và giai đoạn cuối cùng của quá trình tư duy thiết kế đó là kiểm tra. Kiểm tra là cơ hội để tìm hiểu về các giải pháp và người dùng của bạn. So what is the test mode? The test mode is when you solicit feedback about the prototypes you have created from your users and have another opportunity to gain empathy for the people you are designing for. Vậy chế độ kiểm tra là gì? Chế độ kiểm tra là khi bạn nhận được phản hồi về các nguyên mẫu bạn đã tạo ra từ người dùng của mình và có một cơ hội khác để đạt được sự đồng cảm với những người mà bạn đang thiết kế. So testing is another opportunity to understand your user. But unlike your initial empathy mode, you have now likely done more framing of the problem and created prototypes to test. Both these things tend to focus the interaction with users, but don't reduce your testing work to ask whether or not people like your solution. Kiểm tra là một cơ hội khác để hiểu người dùng của bạn, nhưng không giống như chế độ đồng cảm ban đầu của bạn. Bây giờ bạn đã có thể thực hiện được nhiều khung hình hơn về vấn đề và tạo ra các nguyên mẫu để kiểm tra. Cả hai điều này đều có xu hướng tập trung sự tương tác với người dùng, nhưng không làm giảm công việc kiểm tra của bạn và để hỏi xem mọi người có thích giải pháp của bạn hay không. Ideally, you can test within a real context of the user's life. Lý tưởng nhất trong giai đoạn này là các bạn có thể kiểm tra trong bối cảnh thực tế, cuộc sống của người dùng. So if you have students working on some kind of prototype, you can have them bring out to the real world and ask the user, how do they feel about the stuff they make?
Nếu mà các thầy cô có học sinh có sản phẩm thì các thầy cô có thể cho các bạn học sinh hỏi phản hồi từ người dùng. A rule of thumb, always prototype as if you know you are right, but test as if you know you are wrong. Testing is the chance to refine your solutions and make them better. Một nguyên tắc chung, luôn dùng bạn mẫu như thể bạn biết mình đúng, nhưng hãy kiểm tra như thể bạn biết mình sai. Kiểm tra là cơ hội để điều chỉnh các giải pháp của bạn và làm cho chúng tốt hơn. So why do we do the test? First, to refine prototypes and solutions. Vậy tại sao chúng ta cần phải kiểm tra? And to learn more about your user. Để cải tiến các nguyên mẫu và giải pháp, cũng như để tìm hiểu thêm về nhu cầu của người dùng. So testing is another opportunity to build empathy through observation and engagement. It often yields unexpected insights. Kiểm tra là một cơ hội khác để xây dựng sự đồng cảm thông qua quan sát và tương tác. Nó thường mang lại những điều bất ngờ. So it's just like doing an experiment with somebody and then you want to see how they work on it. Nó giống như là chúng ta sẽ có xây dựng thí nghiệm và sau đó chúng ta sẽ kiểm tra xem nó hoạt động như thế nào. And next, why we do the test is to refine your point of view. Sometimes testing reveals that not only did you not get the solution right, but also that you failed to frame the problem correctly. Để cải tiến quan điểm của bạn, đôi khi kiểm tra cho thấy rằng bạn không chỉ tìm được giải pháp đúng mà còn khiến bạn không định hình được vấn đề một cách chính xác. So it's okay that you did the wrong and then you didn't find the solution or the ultimate solution for the problem. But through testing, you will be able to refine what happened to your project or your design, and then that's why we have a cycle. Đầu tiên chúng ta có thể là tạo ra cái sản phẩm không đúng, nhưng mà thông qua quá trình kiểm tra chúng ta sẽ tìm được giải pháp tối ưu. Đó là lý do mà tại sao chúng ta gọi là chu trình. So let's see how we can do the tests. First, show don't tell. Put your prototype in the user's hand or your user with an experience and don't explain anything, okay? Let your tester interpret the prototype. Watch how they use and misuse what you have given them and how they handle and interact with it. Then listen to what they say about it and the questions they have. Đưa cho người dùng nhưng không giải thích. Đưa nguyên mẫu của bạn đến tay người dùng hoặc cho người dùng trải nghiệm và bạn vẫn chưa giải thích được bất cứ điều gì với người dùng. Hãy để họ thử nghiệm nguyên mẫu của bạn, xem cách họ sử dụng. Có thể là họ sẽ sử dụng sai trong quá trình kiểm tra những gì bạn đã đưa cho họ và cách họ xử lý và tương tác với nó. Sau đó lắng nghe những ý kiến của họ và những câu hỏi của họ. And make sure, usually when we have our product showed to the users, we won't like to hear any comments, negative comments. We tend to have some kind of reaction. Và khi mà chúng ta thiết kế mẫu và chúng ta đưa cho người sử dụng, chúng ta sẽ có thể xem phản hồi của người sử dụng như thế nào. Có thể là những feedback, những phản hồi mang tính tiêu cực. So show don't tell means you don't just explain why you are doing this, why you are doing that. You just observe how your product is being used and interpret. Vì thế không giải thích có nghĩa là chúng ta sẽ không nói về hết, mà chúng ta sẽ quan sát cái cách người dùng sử dụng như thế nào và chúng ta sẽ cảm nhận. So when you do the test, you try to create experiences, create your prototypes and test them in a way that feels like an experience that your user is
reacting to, rather than an explanation that your user is evaluating. Tạo trải nghiệm những bản mẫu và kiểm tra chúng theo cách mà người dùng của bạn cảm thấy giống như một trải nghiệm mà người dùng đang phản ứng, thay vì là một giờ giải thích mà người dùng của bạn đang đánh giá. So then you ask users to compare. Bring multiple prototypes to the field to test gives user a basis for comparison, and comparisons often reveal latent needs. Yêu cầu người dùng so sánh, đưa nhiều nguyên mẫu đến hiện trường để kiểm tra sẽ mang lại cho người dùng nhiều cơ sở để so sánh, và các so sánh thường được bộc lộ nhu cầu tiềm ẩn. So in the past, when I had integrated design thinking process into my class project, we tend to have like a announcement or like exhibition at the end, so everybody can show other people their products, and then we try to collect feedback at that time. Trong quá khứ thì cô đã thực hiện cái dự án là áp dụng design thinking vào trong sản phẩm. Thì cuối khóa thì sẽ có một cái triển lãm để cho các học sinh có thể hiện được những ý kiến của mình, sự phản hồi của mình đối với sản phẩm như thế nào. Okay, so this is so much about the design thinking process. Next, we are going to talk about, I want to introduce the comprehensive robotic STEM learning solution, which was actually shown at the first day. I think they have all these materials in Vietnam. So if you want to try it out, you can rent it or you can borrow it. And this time we just want to introduce what are they. But because of the pandemic, we cannot go to Vietnam to show you in person and have you work on the actual thing. We hope that these videos can help you understand or have some idea what these things are all about. Cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về giải pháp học tập STEAM bằng việc sử dụng robot. Hiện tại thì Flip Robot đã có sẵn tại ở Việt Nam. Các thầy cô có thể mượn hoặc là thuê sản phẩm này. Vì tình hình dịch bệnh rất là nghiêm trọng nên là bên viện sẽ không thể đi tới Việt Nam để có thể hướng dẫn các thầy cô trực tiếp cái cách sử dụng Flip Robot như thế nào. Và cô sẽ mời các thầy cô xem cái video để có thể hiểu hơn về cách sử dụng nó. Okay, can you please play the video? Our 21st century world is experiencing the biggest shift in technological advancement since the Industrial Revolution. Robotic advancement, automation, artificial intelligence. Studies show us that within the next 30 years, 75% of the fastest growing professions will require STEAM-related skills. Preparing students of today for a rapidly changing future must be our greatest priority. Students need to master critical STEAM-related skills to not only become competitive job seekers, but to become the most innovative job creators. Humanity stands on the brink of the greatest discoveries in the history of our species. At the forefront are great minds, all sharing essential 21st century skills that drive passion, commitment, and talent to succeed where others do not. Leading academic Harvard University's Dr. Tony Wagner proposed these as the 7 survival skills, a set of STEAM-based abilities to empower success. We need only to look at our present to see a glimpse of our future. Engineers are pushing the limits through critical thinking and problem solving to build functional monuments. International summits to solve the world's greatest challenges through collaboration and leading by influence. Agility and adaptability in the automation of whole industries. Seeing the world from the skies and beyond. Innovators and inspiring individuals harnessing initiative and entrepreneurialism. Effective communication to lead a workforce across cultures and time zones. Big data accessing and analyzing information on a scale of billions. And most importantly, curiosity and imagination. The human spirit that drives all advancement. A sense of exploration that leads humans seeking the stars in pursuit of the unknown. Enter the CASE robotic curriculum,
Designed to foster the growth of these all-important skills and the next generation of leaders with clear learning outcomes, teachers can introduce topics through engaging, hands-on, problem-based learning with access to rich educational resources. The CASE robotic curriculum covers learning requirements from preschool all the way to high school graduation day, mapped to national standards with local support staff ready to assist with classroom implementation. Let's take a look at the hardware. Intuitive assembly means your class will be up and running in no time at all. At FlipRobot's core sits the Flip Brain, a powerful Arduino microcontroller ready to perform complex code. The variable control board lets students learn the fundamentals of programming logic by adjusting physical dials. FlipEye brings FlipRobot to life with personalized expressions. A patented, sturdy aluminum chassis built to support rigorous creative projects, as well as endless expansion capabilities to transform FlipRobot and solve real-world problems. If we're going to get students to this level of mastery, you'll need the tools, and we've got that covered as well. Meet FlipCloud, an intuitive browser-based range of tools to make learning easy, anywhere, anytime. Our graphical programming interface built on Blockly Duino lets students drag and drop functions before progressing onto creative string coding. Along with ActionScript and LogicMap, FlipCloud is accessible through the Chrome browser, cloud-based for seamless use and compatibility in all classrooms. FlipRobot's comprehensive solution is a simple equation. The curriculum and hardware, plus software and support, plus you, the educator. At FlipRobot, we strive to enable teachers with everything they need to achieve excellent standards at the forefront of modern learning in the classroom environment through local support networks and along with state-accredited professional development courses for teachers. FlipRobot provides educators with the knowledge and strategy for successful implementation to accelerate your school's curriculum. Our framework is built upon the 7 survival skills, utilizing intuitive hardware, software, curriculum, and support to educators to deliver a complete transferable skills-based experience. The core of FlipRobot's learning solution is one student, one robot. Every student deserves the chance to grow their STEAM skill set. Together, we can change the world by empowering youth for their future success. Bro, your microphone is muted. Okay, so from the video, I think you can tell that FlipRobot is a very comprehensive program that not only the robotic components, but also they have a lot of curriculums and teachers training. Giải pháp học tập bằng các thầy cô vừa mới xem qua cái video, và cái này là giải pháp học tập STEAM bằng robot toàn diện, sẽ không chỉ là công nghệ về những cái phần sử dụng trong robot mà chúng ta có thể ứng dụng vào việc giảng dạy STEAM. Okay, so actually I went on to their page, the homepage. You probably will be able to see these are the parts that will be included in the box with the robots, and they will show you how to use it and all that, how to assembly that. Then I got this material from the website. It tells you why they have to learn robotic learning. So just to let you know, robotic learning consists of 5 pivotal areas: construct, control, interact, kinetic, energy, and artificial intelligence. Robotic learning is rich and multidisciplinary principles and is a hands-on way of developing students' critical STEM-related skills such as problem solving, critical thinking, computational thinking, and design thinking, collaboration, communication, and most importantly, curiosity and imagination. Honing these skills is essential for students to prepare themselves for success in the future. Học sử dụng robot bao gồm 5 lĩnh vực quan trọng: xây dựng, điều khiển, tương tác, động năng và trí tuệ nhân tạo. Việc học bằng robot rất phong phú với các nguyên tắc đa ngành và là một cách
thực hành để học sinh phát triển các kỹ năng quan trọng liên quan tới STEAM như là giải quyết vấn đề, tư duy phản biện, tư duy tính toán, tư duy thiết kế, hợp tác, giao tiếp và quan trọng nhất là kích thích sự tò mò và sự tưởng tượng. Việc trau dồi những kỹ năng này là điều cần thiết để học sinh chuẩn bị cho sự thành công trong tương lai. So this is the framework of their solution. A framework built on the foundation of 7 survival skills, centered among the 3 key pillars of the CASE robotic curriculum. The curriculum is designed first with clear learning outcomes. The Flip Robot Learning Kit and software environment are engineered to deliver the curriculum. The professional development will make adoption and implementation of Flip Robot easy. Cô vừa giới thiệu cho các thầy cô về khung giải pháp Flip Robot, một khuôn khổ được xây dựng trên nền tảng của 7 kỹ năng sinh tồn. Trung tâm chính là chương trình giảng dạy về robot CASE. CASE ở đây chính là Hiệp hội California về giáo dục STEAM. Chương trình học được thiết kế đầu tiên với kết quả học tập rõ ràng, bộ công cụ học tập Flip Robot và môi trường phần mềm được thiết kế để cung cấp những chương trình dạy. Sự phát triển chuyên nghiệp sẽ giúp việc áp dụng và triển khai Flip Robot trở nên dễ dàng hơn. Right, and then Flip Robot aims to deliver educators a comprehensive robotic STEAM learning solution. Through the interactive and engaging Flip Robot solution framework, students acquire and master critical STEAM skills to harness future success. Flip Robot nhằm mục đích cung cấp cho các nhà giáo dục một giải pháp học tập STEAM robot toàn diện. Thông qua khung giải pháp Flip Robot tương tác và hấp dẫn, học sinh sẽ có được và thành thạo các kỹ năng STEAM quan trọng để khai thác thành công trong tương lai. So you can see it's comprehensive because they not only have the kit, they also have the curriculum, and then they also have the professional development. Sử dụng Flip Robot trong giảng dạy STEAM nó không chỉ là về công nghệ, như là chúng ta sẽ có các phần trong robot để có thể sử dụng, mà nó còn liên quan đến chương trình đào tạo của Hiệp hội California về giáo dục STEAM cũng như là sự phát triển chuyên nghiệp. Right. So I believe robotic system, it's the easiest to be integrated into some kind of STEM classroom to allow students to do some kind of project that you assign. And as long as you design the curriculum or you plan out effectively, they will be learned very easily. Cô tin rằng khi chúng ta sử dụng robot trong quá trình giảng dạy thì học sinh có thể học và có thể tích lũy được kinh nghiệm rất là dễ dàng. Okay, so and then when we were talking about robot, then we talked about the AI, and I want to show you. Remember, we are still trying to make the connection between all the skills that we learned and sustainable development guidelines. So here they give you some examples why it is so important to the alliance between artificial intelligence and sustainable development. So when you design your course, you will be able to engage in these guidelines. Trong 2 buổi tập huấn vừa qua thì chúng ta đã học về quá trình tư duy thiết kế và các vấn đề môi trường cũng như sự phát triển bền vững. Thì cô mong rằng là khi mà các thầy cô thiết kế giáo án, các thầy cô có thể ứng dụng sự phát triển bền vững vào trong việc giảng dạy. Okay, so I will let you watch a very short video to have some idea about how AI can be integrated or work together related to sustainable development. Cô sẽ mở một cái video cho các thầy cô xem về sự kết hợp giữa trí tuệ nhân tạo và sự phát triển bền vững. Okay, let's play the video. A machine is intelligent when it learns by itself to identify processes, patterns, and results in the most efficient way. Sustainable development requires us to look ahead, for it must meet the needs of the present without compromising the needs of future generations. Combining both concepts establishes a synergy between innovation and sustainability,
machines that help all sectors design a better future. The application of artificial intelligence to urban mobility makes it possible to predict traffic jams and provide alternative routes. In sharing, demand is predicted by zone and time, increasing the availability of vehicles for citizens. Artificial intelligence is predicting with increasing accuracy the wind, sun and water that drive renewable energy installations. We anticipate anomalies to solve them before they happen. As for more immediate examples, circular economy measures are being implemented regarding waste management, transport, recycling, second life, and even clean energy generation. In addition, some vehicles offering urban services incorporate intelligent route control systems, making the road more efficient. Smart irrigation and smart greenhouses are improved by sensors monitoring humidity, temperature and fertilization, as well as a system for processing and predicting crop needs. Speaking of fertilization, there are models that adjust the doses of nitrogen fertilizers to achieve the lowest nitrogen loss, thus reducing groundwater contamination. The most contemporary IoT solutions involve drones that facilitate farmer surveillance, as well as hyperspectral image analysis for comprehensive pest control. Industry 4.0 is based on intelligent software that collects big data, identifying trends and suggesting more efficient warehousing, manufacturing and distribution systems. With respect to manufacturing, machine vision systems make it possible to detect errors on assembly lines that the human eye fails to notice, as well as safety failures or potential disasters. The alliance between artificial intelligence and a sustainable economy is only just beginning. Which other applications do you think could tip the balance in favor of a better planet? Okay, so I think from the video, you will see easily how AI can be used to develop, to provide some kind of sustainable development. So here, artificial intelligence is the ally that sustainable development needs to design, execute, advise, and to plan the future of our planet and its sustainability more effectively. Technology like AI will help us build more efficiently, use resources sustainably, and reduce and manage the waste we generate more effectively, among many other matters. Cô vừa giới thiệu cho các thầy cô về video về sự kết hợp giữa trí tuệ nhân tạo và phát triển bền vững. Vậy trí tuệ nhân tạo là gì? Trí tuệ nhân tạo là nền tảng mà sự phát triển bền vững cần để thiết kế, thực thi, tư vấn và hoạch định tương lai của hành tinh chúng ta và tính bền vững của nó một cách hiệu quả hơn. Công nghệ như là trí tuệ nhân tạo sẽ giúp cho chúng ta xây dựng hiệu quả hơn, sử dụng tài nguyên bền vững, giảm thiểu và quản lý chất thải chúng ta tạo ra hiệu quả hơn so với các vấn đề khác. Combining AI with sustainable development will help all industry to design a better planet, addressing current needs without compromising future generations due to climate change or other major challenges. In the following, we probably will talk about more how this will work. Kết hợp trí tuệ nhân tạo và phát triển bền vững sẽ giúp cho tất cả các ngành thiết kế một hành tinh tốt đẹp hơn, giải quyết các nhu cầu hiện tại mà không làm ảnh hưởng đến các thế hệ tương lai do biến đổi khí hậu hoặc thách thức lớn khác. So when we do the robotic, and then we tend to learn coding, and when we learn coding, we can help the students learn the whole issues related to artificial intelligence. Khi chúng ta thực hiện một cái dự án liên quan tới việc sử dụng robot thì chúng ta sẽ có chương trình mã hóa là coding, nó sẽ liên quan đến trí tuệ nhân tạo. So it would be better that when we know how to code, we
somehow be able to integrate the sustainable development issue into the curriculum. Khi mà chúng ta biết cách mã hóa thì nó sẽ tốt cho chúng ta để có thể kết hợp giữa trí tuệ, nó sẽ tốt cho chúng ta để kết hợp sự phát triển bền vững vào trong chương trình giảng dạy. So now it's time to team up and discuss. The first assignment you have is you want to think about if you are integrating the issue raised in the SDGs in the class project, how would you design? And what will be the activities you will include in the last two stages, for example, for the prototype and testing? Bây giờ chúng ta sẽ So lập you nhóm. will have 10 minutes. Bây giờ chúng ta sẽ lập nhóm và thảo luận. Nếu bạn đang tích hợp các vấn đề được nêu ra trong các mục tiêu phát triển bền vững như là 17 mục tiêu mà chúng ta đã giới thiệu ở ngày đầu tiên vào dự án của lớp, thì các thầy cô sẽ thiết kế như thế nào và những hoạt động nào sẽ được bao gồm trong hai đoạn cuối của quá trình tư duy thiết kế, đó là dựng bản mẫu và kiểm tra. Chúng ta sẽ có 10 phút để thảo luận và sau đó là sẽ có một hoặc là hai nhóm có thể chia sẻ ý kiến của mình. So let's break into groups now and please discuss the issue, and then you will have 10 minutes. After 10 minutes, you will come back and try to share your ideas with us. Bây giờ chúng ta sẽ chia nhóm và bắt đầu thảo luận.
Your microphone's not on. Okay. Bây giờ thì các nhóm mình sẽ chia sẻ thông tin về hai vấn đề mà cô đã đưa ra cho các thầy cô để thảo luận. Bây giờ trước tiên em tên và các thầy cô muốn xung phong không ạ? Nếu mà các thầy cô muốn xung phong thì các thầy cô có thể chọn cái biểu tượng bàn tay để bên em có thể em thấy được là có hai biểu tượng từ cô Thanh Huyền và cô Lê Thị Hồng Diễm. Vậy là em sẽ mời nhóm của cô Thanh Huyền được không ạ? Alo. Dạ em chào cô ạ. Dạ, mời cô chia sẻ Tất cả các thầy cô về trong dạ. mình có một cái chia sẻ là mình là giáo viên môn hóa trung học phổ thông thì làm đối Dạ với cô mình ơi, cô cho em hỏi là nhóm của mình là nhóm mấy cô, để em có thể mở cái phần chia sẻ cho tất cả các nhóm lại cùng xem ý tưởng của nhóm mình đó cô. này như nhóm mình không đánh đến hay sao ấy. Dạ cô. Dạ rồi. Dạ Chia cô có sẻ thể mà chia sẻ. cá nhân của Dạ. mình. Dạ rồi. Làm Dạ mời cô chia sẻ ạ. mình năm vừa rồi mình là giáo viên dạy hóa trung học phổ thông. Năm vừa Dạ. rồi mình có tổ chức cho học sinh làm một cái dự án liên quan tới STEM, đó là cái chương cấp 4 khi đợt lát. Đối với mình thì Dạ. SDG thì chỉ đơn giản là thay đổi ý thức hành vi của học sinh qua từng bài học thôi. Ví dụ như ý thức xử lý rác thải ngay tại hộ gia đình thì ngay cái thời điểm đó thì mình đã cho học sinh làm cái chế phẩm IMO để xử lý các cái rác thải hữu cơ biến thành phân bón trong gia đình. Dạ rồi. Qua cái bài học đó thì khi mà làm quy trình thiết kế thì các bạn cũng làm các mẫu thử rồi thử nghiệm với một lượng nhỏ để sau xử lý khu vực rác của nhà trường, cái vùng rác của nhà trường ấy thì cũng tăng quy mô lên như vậy, nhưng mà chỉ là ở gia đình các bạn và ở trên trường thôi, đó là cái khi mà như mình thử nghiệm. Còn lại thì làm mình chỉ vận dụng cái bài học ở đó, làm quy trình lên men của IMO nó có thể biến đổi các cái hợp chất hữu cơ để thành các cái rác thải mà có thân thiện với môi trường, các hữu cơ. Thì đấy cũng theo mình nghĩ cũng đó là một cái mục tiêu phát triển bền vững của SDG. Dạ rồi ạ. Đó là cái ý kiến của mình. Còn nữa có năm trước nữa thì đối với cái bài carbon và hợp chất carbon trong chương trình của lớp 11 thì mình có cho các bạn thử nghiệm thử nhà kính, chỉ đơn giản là các bạn thiết kế một cái nhà, có thể cái lồng để mà ủ lúa trong cái mùa đông để cho cái nhà kính ấy, để mùa đông để cho lúa phát triển trong cái điều kiện vui riêng của ở tỉnh mình ấy. Vui riêng. Rồi. Thì có hai cái đó thì mình đã từng thử nghiệm học sinh làm. Dạ em thấy cái ý tưởng của cô khá là hay. Thứ nhất là cô để cho học sinh thực hiện là cái dự án là để rác thải hữu cơ thành phân bón, thì dự án này có thể là giúp cho học sinh thay đổi ý thức của họ và hạn chế rác thải ra môi trường. Thì cái dự án này sẽ giúp cho học sinh thay đổi ý thức và cũng giúp cho bảo vệ môi trường hơn, đảm bảo được cái sự phát triển bền vững của môi trường. Dạ em cảm ơn ý kiến của thầy cô ạ. Bro, can you hear me? So the first speaker, she mentions about to teach, to raise the student awareness about the organic rubbish. So they will change the rubbish to the fertilizer for the trees, and they already did this project before. Okay, that's really nice. Thank you for sharing. So I think because of the time, we need to take a break now for 5 minutes. And then after we come back, we will have more to introduce you. Dạ, bây giờ chúng ta sẽ có thời gian nghỉ giải lao là khoảng 5 phút. Thì sau 5 phút các thầy cô sẽ quay lại ạ.
Bạn để làm vẽ mặt chương trình trong vòng 5 phút nhé. Em có bảo vệ không chưa? Cô hả cô? Okay, so we had some discussion. Why is it echoing so loud? The last two stages of design thinking, and then for the rest of the time, we are going to introduce another two products that was actually prepared for you because of the pandemic that we cannot do it in person. So I have to show a video to you to let you know what are the what the product is and how you might use it. Okay, the first one, it's called Giggle. So I'm going to play the video for you, so you probably will understand. Actually, basically they are like blocks, just like Lego blocks, and you can use that to be able to put it together, okay, and then build some kind of project. Và bây giờ cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về Gigo. Gigo là một cái dạng như là Lego, thì chúng ta sẽ có một số cái dự án để thực hiện về Gigo. Và về vấn đề là dịch bệnh nên là bên em đã không thể trực tiếp hướng dẫn cho các thầy cô cách sử dụng như thế nào, nên là chúng ta sẽ xem một cái video để hướng dẫn sử dụng ạ. Okay, please play the video. Giggle 至高。Okay, so this is the Gigo. Basically, they are just like Legos, and then you do specific project, and there are some curriculum attached to it. So, you know, you can tell like related to energy, you know, all the scientific issues that we have been talked about, or environmental issues. Gigo là một cái dạng như là Lego, thì chúng ta có thể sử dụng Gigo để chúng ta có thể đem vào thiết kế bài giảng và có thể giúp học sinh hiểu thêm về các vấn đề về môi trường. Okay, the next one is an air box. So please play the video for us. Basically, it's a like a toy, but or we call that educational kits or learning kits. They help you to understand the temperature and humidity and sensor and all that. And you have to build the project. And let's see the video. You will understand what we are talking about. Sản phẩm tiếp theo mà cô muốn giới thiệu cho các thầy cô đó là hộp không khí. Hộp không khí này giống như là có thể nó sẽ có những cái bộ cảm biến để giúp các thầy cô có thể kiểm tra về nhiệt độ, độ ẩm, và bên em sẽ mở video để giúp các thầy cô hiểu thêm về cái cách vận hành của hộp không khí.
Okay, so this one's also very easy. You can tell by providing all the kits, and then you can assemble it and build like an air box to measure. There are sensors. You can use it to measure temperature, humidity, and all that. So it's really easy to integrate it with any kind of environmental issue that you would like to discuss in the lesson. Cái bộ sản phẩm này rất là dễ sử dụng. Nó sẽ giúp cho các bạn học sinh có thể lắp ráp và cũng có thể đo được nhiệt độ và độ ẩm. Thì sản phẩm này rất là tiện dụng cho các thầy cô để ứng dụng vào việc thiết kế giảng dạy trong lớp. Okay, next one, I want to remind you, I'm really into this reflective learning. Chủ đề tiếp theo mà cô muốn giới thiệu cho các thầy cô đó là về vấn đề học suy tưởng. So what is the reflective learning? Reflective learning allows for the recall of a life experience to help develop critical thinking skills and improve future actions due to the analysis of the lived experience. Học suy tưởng cho phép sẽ nhớ lại những trải nghiệm để giúp phát triển các kỹ năng tư duy phản biện và cải thiện các hành động trong tương lai nhờ việc phân tích trải nghiệm. So reflective learning is the exploration of experiences in order to make human brains more aware of their actions. Học suy tưởng là sự khám phá kinh nghiệm để làm cho con người nhận thức rõ hơn về hành động của họ. So this type of learning involves personal experiences, beliefs, values, attitudes, assumptions, and fears, a self-analysis that has learning at its core. Loại hình học tập này liên quan đến kinh nghiệm cá nhân, niềm tin, giá trị, thái độ, giả định và nỗi sợ hãi. Một bản tự phân tích có nội dung học là cốt lõi. So I tend to put reflective learning into any kind of project-based learning. So when they design their project or they do their group work, I always ask them to reflect what they were doing. Việc học suy tưởng sẽ giúp cho các thầy cô có thể gọi lại những cái trải nghiệm của mình và có thể giúp cho học sinh có thể hiểu thêm về vấn đề. So let's take a look at the benefits of reflective learning. Students' performance can be improved by using reflective learning practices. Since individual students can reflect on class sessions, they will identify and improve on their weaknesses to ameliorate their overall performance in a topic. Thành tích của học sinh có thể được cải thiện bằng cách sử dụng các phương pháp học tập suy tưởng. Vì cá nhân học sinh có thể phản ánh về các buổi học, họ sẽ xác định và cải thiện điểm yếu của mình và cải thiện được hiệu suất tổng thể của họ trong một chủ đề. And also students who use reflective practices develop metacognitive skills, which are very important transversal life skills. Học sinh sử dụng phương pháp suy tưởng sẽ phát triển các kỹ năng siêu nhận thức. Đây là những kỹ năng sống rất quan trọng trong cuộc sống. And reflection can help you obtain a deeper understanding of a concept or a topic, while reflective practices stimulate your ability to remember difficult topics and formulate solutions in moments of crisis. Suy tưởng có thể giúp cho các bạn hiểu sâu thêm về vấn đề của một khái niệm hoặc một chủ đề, trong khi thực hành suy tưởng sẽ kích thích khả năng ghi nhớ các chủ đề khó và hình thành các giải pháp trong những thời điểm khủng hoảng. And students can use reflective practices to improve their performance in different subjects by using reflective learning diary, that's the most popular ones, like a journal, to note down the key theories, formulas, or lessons. Học sinh có thể sử dụng các thực hành suy tưởng để cải thiện thành tích của mình trong các môn học khác nhau bằng cách sử dụng nhật ký học tập suy tưởng để ghi lại các lý thuyết, công thức và các bài học chính. And it is also very important to note down areas of difficulties. So you just like taking notes. After you read a book, you want to ask yourself what you have read. So you will write it down or copy down all the important parts. And also write down the parts that you have difficulty. So for teachers,
These reflective learning diaries provide valuable insights into what works well and what does not work in your teaching techniques and lessons. Học tập suy tưởng cũng giống như là khi các thầy cô đọc một quyển sách và sau đó các thầy cô sẽ ghi chú lại những phần quan trọng cũng như là những khó khăn. Đối với giáo viên, những nhật ký học tập suy tưởng này sẽ cung cấp sự hiểu biết có giá trị về những hoạt động gì hiệu quả và những hoạt động gì không hiệu quả trong các kỹ thuật và bài học giảng dạy. Yeah, so normally when we talked about reflective learning, we try to ask students consciously remember what they were doing. Khi mà chúng ta cầu học sinh làm học tập suy tưởng thì chúng ta phải nhớ nhắc nhở học sinh là học sinh đã học được những gì. Okay, so what's going to happen now is we want you to think about what you have learned these 3 days and then to reflect. Okay, so it's like experience. You really need to think about what you have done and what are the problems or difficulties that you have. So we want your feedback. Tell us what you think. Và trong 3 buổi học ngày hôm nay thì cô đã giới thiệu cho các thầy cô về tư duy thiết kế và các ứng dụng vào giảng dạy STEAM, thì các thầy cô hãy chia sẻ ý kiến của mình. Okay, so when we do the discussion, please reflect on the learning in this workshop. What have you learned? What were some difficulties that I have raised? What am I interested the most regarding with all the products? Okay, so please talk about it and share what your ideas are, and then we will come back to the big group, and then maybe you can also talk about how you might use what you learn here to integrate it or apply it in your own lesson. Nội dung của bài thảo luận nhóm là chúng ta sẽ ghi lại các thầy cô đã học được gì trong 3 buổi tập huấn và một số khó khăn mà tôi đã nêu ra là gì và điều các thầy cô quan tâm nhất đến tất cả các sản phẩm. Okay, so let's break into groups, and you will have 15 minutes, okay, to talk about this issue, and then when we come back, we will have several groups share some thoughts with us. Bây giờ chúng ta sẽ phân nhóm, thì các thầy cô có thể áp dụng những cái nội dung của bài học và các thầy cô có thể thiết kế giáo án như thế nào để có thể ứng dụng được designing thinking là tư duy thiết kế và các vấn đề về môi trường vào việc giảng dạy STEAM. Các thầy cô có thể chia sẻ ý kiến của mình. Yeah, let's break into groups.
Theo mình đến biết đâu. Sorry, time's up. Talked about. Con, maybe you can have a couple of groups to share with us. We will have 10 minutes to do that. Dạ các thầy cô vừa chia sẻ ý kiến của mình về thầy cô đã học được từ 3 buổi tập huấn ngày hôm nay. Thì bây giờ em sẽ xin mời các nhóm mình chia sẻ. Thì có nhóm nào xung phong không ạ? Em thấy nhóm của cô Vương Hoa và nhóm của cô Lê Thị Hồng Diễn. Dạ, em xin mời nhóm của cô Vương Hoa. Dạ, em không biết là Vương Hoa cô hay là thầy hay là Vương Hòa. Dạ, em xin mời nhóm của mình chia sẻ thông tin được không ạ? Dạ vâng ạ, em nghe được rồi ạ. Dạ, Em là dạ. Hoa đúng rồi ạ. Hoa. Dạ, Dạ. cô ơi, mình sẽ có khoảng 3 phút để chia sẻ thông tin với cô. Dạ. Thế thì em nhờ cô một chút là cô có thể mở lại cái bảng được không ạ? Tại vì nhóm Dạ, em cô ơi, cô có thể cho em biết là cô thuộc nhóm thứ nhóm mấy 8 dạ ạ. cô? Dạ, Nhóm đợi 8. em xíu. Dạ cô ơi, cô có thấy được cái sự chia sẻ của mình chưa ạ? Dạ rồi ạ, em thấy được Dạ rồi dạ, ạ. dạ rồi ạ. Dạ, cô có thể chia sẻ thông tin ạ. Dạ vâng ạ. Xin chào các thầy cô ạ. Hello Miss Kathy. Now we will introduce about our opinion about the lesson we learned through 3 days. Em xin chia sẻ cái phần qua cái câu hỏi ở trên thì có 3 vấn đề. Thứ nhất là về những cái mà các thầy cô trong nhóm em đã học được trong cái 3 cái buổi này. Thứ nhất là đó là về cái quy trình tư duy thiết kế ạ. Thì cái quy trình này thì gồm có 5 bước là đồng cảm, xác định vấn đề, lên ý tưởng, bản mẫu và kiểm tra. Tiếp theo đó là 17 cái mục tiêu phát triển bền vững. Thì trước đây thì những cái mục tiêu này thì với các thầy cô thì chắc là cũng có biết, gọi là nghe loáng thoáng thấy ở đâu đó thôi, chứ còn chắc qua cái bài giảng của cô Kathy thì thực tế là đã thấy là cái mục tiêu này nó rất là cận kề với chúng ta rồi, và cái việc là rất là cấp thiết là phải đưa những cái nội dung này lồng ghép vào để giảng dạy cho học sinh. Tiếp theo đó là việc là đưa cái việc hướng dẫn cái tư duy thiết kế này vào bài giảng và hướng dẫn lại cho học sinh. Và cuối cùng là các cái dụng cụ học tập phục vụ cho STEAM, công nghệ in 3D, điện gió, thứ là những cái mà rất là thú vị ạ. Và một số các cái khó khăn mà bên nhóm em các thầy cô cũng có thấy, đấy là thứ nhất là về cái việc là tiếp cận với cái dụng cụ học tập, điều kiện về cơ sở vật chất khi dạy những cái vấn đề này trong trường. Tiếp theo là về hướng dẫn cho học sinh về tư duy thiết kế và cách áp dụng nó vào trong cái việc học tập. Bởi vì là học sinh nhìn chung thì học sinh Việt Nam thì vẫn còn khá là nhiều bạn bị thụ động và chưa có một cái tư duy, hình thành cái tư duy học tập một cách hiệu quả. Thì cái việc mà đưa cái tư duy thiết kế này vào để mà dạy, để cho các con hiểu và sau đấy là các con có thể áp dụng được thì cũng là một cái quá trình mà thầy cô thấy là khó khăn ạ.
Và cuối cùng là việc là tích hợp vào các cái môn học trong chương trình học. Bởi vì ở các cái bậc học từ cấp 2, cấp 3 thì cái việc là có nhiều môn học ở trường và cái thời gian học của các con nó cũng khá là hạn hẹp. Nên là để đưa thêm các cái nội dung mới hay là đưa thêm các cái mục tiêu phát triển kia để vào kết hợp với cái giảng dạy cũng là một cái khó khăn đối với thầy cô ạ. Và cuối cùng là cái điều quan tâm mà liên quan đến các cái sản phẩm, đấy là thứ nhất là nhóm em thấy là cái phần tính ứng dụng công nghệ vào thực tế ạ. Thứ hai là về độ bền của cái sản phẩm. Những cái sản phẩm này nếu mà nó có hỏng hóc hoặc có lỗi thì có thể tự sửa chữa hoặc là tự tìm đồ thay thế được hay không ạ. Thứ ba đấy là việc là sự thân thiện với môi trường của các cái sản phẩm này, và cuối cùng là cái giá thành ạ. Dạ, em cảm ơn những chia sẻ từ cô Vương Hoa. Cô có chia sẻ là thứ nhất là nhóm cô đã có thể hiểu sâu hơn về quy trình tư duy thiết kế cũng như là các mục tiêu phát triển bền vững và cách mà có thể lồng ghép vào việc giảng dạy cho học sinh. Tiếp theo là những khó khăn mà nhóm cô gặp phải, ví dụ như là điều kiện cơ sở vật chất, thì em cũng nhận được sự chia sẻ từ các nhóm khác là về điều kiện cơ sở vật chất hiện tại ở Việt Nam thì vẫn là các trường vẫn thiếu nguồn kinh phí để có thể ứng dụng được những cái công nghệ. Nên là thứ hai là về học sinh thì còn khá là thụ động nên có thể là việc áp dụng công nghệ nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự hiểu biết của học sinh cũng như là cái cách mà học sinh làm áp dụng cái công nghệ này thì nó cũng sẽ còn hạn chế. Thì về cái điều kiện cơ sở vật chất thì em ở bên in education thì bên viện in education các thầy cô có những cái sản phẩm về công nghệ, ví dụ như là robot, hoặc là hôm qua thì chúng ta đã học về fast fashion là thời trang nhanh, thì các thầy cô có thể liên hệ với bên viện để có thể mượn hoặc là nhờ bên viện hỗ trợ những cái sản phẩm đó để các thầy cô có thể liên hệ để có thể là ứng dụng những cái công nghệ đó vào trong bài giảng của mình. Dạ, các thầy cô có muốn chia sẻ thêm ý kiến gì nữa không ạ? Dạ em thấy là cũng khá là đầy đủ rồi đấy ạ. Dạ rồi, dạ em cảm ơn ý kiến của nhóm 8 ạ. Vậy em xin mời thêm một nhóm nữa để chúng ta có thể chia sẻ ý kiến. Cho mình phát biểu được không ạ? Dạ em mời thầy ạ. Vâng, thì mình đến từ nhóm số 2 á. Tuy nhiên đây là cái ý kiến của mình thôi chứ không phải là ý kiến của nhóm á. Tại vì chưa có thống nhất được cái ý kiến chung á. Thì về phía mình thì mình học được cái gì? Thì nói đây thì xin phép lên một chút xíu để nhờ giáo sư có thể nhận xét dùng nó có đúng hay không. Thì qua 3 cái buổi học thì mình nhận thấy được thì cái mục đích cuối cùng của STEAM nó là sáng tạo, là khơi gợi hết cái khả năng sáng tạo của học sinh qua hình thức học dự án hoặc là hình thức trải nghiệm, vân vân. Thì chính học sinh sẽ tìm được kiến thức cho mình chứ không phải là giáo viên là người cung cấp kiến thức cho học sinh nữa. Và giáo viên đóng vai trò trung gian giúp học sinh hoàn thiện cái kiến thức một cách hoàn hảo nhất. Đó là cái phần mà tôi cảm nhận được sau 3 cái khóa học. Và cái khó khăn ở đây thì cũng giống như là những giáo viên khác, tôi cũng chỉ là một giáo viên bộ môn thôi. Thì cái làm thế nào để mà tôi cũng không thể nào mà am hiểu hết được về cái bộ môn STEAM này. Vậy thì có cách nào để giúp cho giáo viên triển khai cái bộ môn này cách hiệu quả nhất, thu hút nhất đến học sinh hay không? Dạ xin cảm ơn. Dạ rồi. Professor? Yes. Yes. I have the ideas from group second. From the teacher, one teacher, and he mentions that the last or optimal goals of
designing thinking, or STEAM is like to make the student to be more creative and they can learn a lot of things from the experience. And the second one, he mentions that teachers like the facilitator is not like the controller in the class, and the student can learn from the experience. It's not really from the knowledge, like from the lessons, but they can have the experience and they can learn from themselves. And the second thing he wants to ask, how we can implement the STEM in the class more effectively, because it's still new and he doesn't know how to apply it effectively. Can you share the idea? Okay. Basically, I would say when we try to implement creative thinking or design thinking into the STEAM class, what we will do is we will ask the student to do some kind of project, and we give them a scenario, some kind of context, and we can allow the student to think and apply what they have learned and design the product themselves. So while you are teaching them how to build different things, how to calculate the distance, how to do the angles, everything, or how to do the coding, you make the task become meaningful when they want to build some kind of project. Yeah, thank you, bro. Dạ, thầy ơi, cô có chia sẻ thông tin đó là cái cách mà chúng ta có thể ứng dụng, triển khai được cái việc giảng dạy STEAM cho học sinh một cách hiệu quả, đó là chúng ta sẽ tổ chức những cái dự án để cho học sinh họ có thể hiểu hơn về cái hoàn cảnh sử dụng, và học sinh có thể hiểu hơn về những cái kiến thức cũng như là cái cách áp dụng vào việc học của họ tốt hơn. Và sau đó chúng ta sẽ có thể kiểm tra, trải nghiệm. Ví dụ như là chúng ta sẽ có những cái mô hình để cho em thấy là thầy cũng có chia sẻ. Em thấy là nhóm của cô Thùy Linh cũng có chia sẻ là bên sản phẩm xin lỗi, dạ nhóm đầu tiên là nhóm 1 cô Bích, thì cô Bích cũng có chia sẻ là mục tiêu phát triển bền vững của nhóm cô Bích là hướng tới đô thị và nông thôn, thì cô Bích có thể xây dựng những cái mô phỏng, những cái mô hình là thành phố hoặc là nông thôn ở vùng lục, và sau đó sẽ cho học sinh có thể tham gia và xây dựng mô hình, và học sinh có thể sử dụng. Ví dụ như kiểm tra cái mô hình đó thì cô có chia sẻ là chúng ta có thể đổ nước vào cái mô hình để kiểm tra tính khả thi của mô hình. Thì em nghĩ những cái mô hình ví dụ như là cô Bích đã chia sẻ thì mình có thể giúp học sinh hiểu sâu hơn vấn đề, và nó cũng làm cho học sinh kích thích sự sáng tạo, và cũng như là học sinh có thể có những trải nghiệm tuyệt vời, và từ đó học sinh cũng có thể học được nhiều bài học thú vị. Okay, sorry, I have to interrupt because we don't have much time left. Before we go, I really want to introduce you another thing. This platform currently I'm working on right now, it's a journaling platform where I use it for reflection. So it's very interesting, where you can ask the student to fill out the journal once a week, and then when they will have prompts, so they can follow the prompts and write down the sentence. Then it will transform into cartoon. So it will be very, very interesting for the student to fill it out, to write the journal. Cô vừa mới giới thiệu cho các thầy cô về một nền tảng viết nhật ký thú vị để suy ngẫm. Thì cái nền tảng này nó sẽ là một hệ thống giáo dục xã hội, có nghĩa là nó giống như là các thầy cô có thể viết những cái từ trên đó và nó sẽ chuyển những cái từ đó thành dạng mà phim hoạt hình, có thể là giúp cho học sinh có thể hiểu hơn, sâu hơn về nội dung, và cũng có những cái hình ảnh nó sẽ mang tính chất là thú vị và sáng tạo hơn. Okay, so even though it's a journaling system, I use it as a reflection learning platform. So after a class, I will ask students to type in their opinions or answer my questions.
thì cô cũng sử dụng cái Minecraft này để cho các bạn học sinh có thể trải nghiệm và có thể thể hiện được những cái ý tưởng của mình. Thì học sinh có thể viết trên cái hệ thống này và sẽ được dịch sang những cái hình ảnh minh họa một cách thú vị hơn. And we also try to connect with, even though it's just a journal system, it also used as, currently it was used for social emotional education. Và cái hệ thống này sẽ được sử dụng như là một cái hệ thống có thể thể hiện cảm xúc của học sinh. So it depends how you use it. We can exchange our journals or diary. Và chúng ta có thể thay đổi hoặc là trao đổi cách viết nhật ký. And I think it's very needed now, especially for the pandemic. It has been used in Taiwan, and many teachers found that very useful. Đặc biệt là trong cái thời kỳ dịch bệnh như thế này thì cái sản phẩm này rất là hữu dụng. Ở Đài Loan thì sản phẩm này cũng đã được sử dụng ở rất là nhiều nơi. Can you please play the video for us? Thank you. Okay. Okay. The reason I'm sharing this platform is to let you know that even though it's for emotional education, but we can also use it as a reflective diary, and teacher can keep track of their feedbacks, and they also can have a lot of activity to use this, okay, to apply this. And currently we have been using this to do culture exchange as well. So I will be really happy
to share that with you. If you are interested, you can find this website and you can send us an email or something if you are interested. It's almost time, so I have to wrap it up. And I'm so happy to be here to spend the time with you. And I hope that what we have talked about here, you can really apply in your teaching for the semester coming up. And if you guys have any questions, please feel free to send us email, or we are going to give you a way to contact us, because there are a lot of people on the platform, so we cannot answer all your questions at this time. We will try to get back to you. So I hope this is going to be a great experience for you. Cô vừa giới thiệu cho các thầy cô về cái manga chat là một cái nền tảng để viết nhật ký. Thì cái nền tảng này sẽ giúp cho các thầy cô có thể nhận ra được cảm xúc của các em học sinh và có thể theo dõi được cảm xúc của em học sinh suốt trong quá trình học. Vì thời gian hôm nay khá là còn rất là ít nên là cô không thể trả lời hết được câu hỏi của các thầy cô. Nếu các thầy cô có bất kỳ câu hỏi nào, các thầy cô có thể liên hệ lại hoặc là gửi email cho bên em, thì bên em sẽ cố gắng giải đáp thắc mắc cho các thầy cô. Hy vọng là các thầy cô sẽ có những trải nghiệm thú vị và những ý tưởng để làm khóa học tới các thầy cô có thể ứng dụng vào việc giảng dạy cho học sinh được một cách hiệu quả hơn. Vâng ạ, và Dạ, em xin mời. Dạ, em xin mời. Kính chào các thầy các cô ạ. Hi Professor Kathy. So I'd Yes. like to say thank you to you for your support this course. Và em xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến giáo sư Kathy, bạn Phương Khanh và đội ngũ cán bộ của InEdu, và đặc biệt là các thầy cô đã nhiệt tình ủng hộ khóa học STEAM Up này của bên em ạ. Và để kết thúc chương trình thì em xin phép được kính mời chị Quyên, CEO của InEdu, có thể gửi cho chúng ta một vài cái lời chia sẻ của khóa học đúng không ạ? Em xin mời chị Quyên ạ. Thank you, Miss Wen, and see you in Taiwan or Vietnamese. And bây giờ thì xin phép là được chia sẻ với các bạn một vài những cái thông tin để chúng ta đúc kết cái khóa học của chúng ta nha các bạn. Giới thiệu với các bạn về cái khái niệm về STEAM. Hiện nay là vẫn còn rất nhiều thầy cô giáo chúng ta hiểu chưa đúng về STEAM, cho nên chúng ta tập trung đến cái việc là tập trung cho sản phẩm, và chúng ta mong muốn là học sinh phải làm sao để mà làm ra được một cái sản phẩm cho mỗi ngày. Đây là một cái quan điểm nó không được chính xác ạ. Khi mà các bạn tập trung cho sản phẩm, nghĩa là các bạn đang dạy cho học sinh làm sản phẩm, chứ không phải là dạy cho học sinh cách để giải quyết vấn đề hay là cách để tư duy. Do đó là hành trình STEAM ở bậc phổ thông nó khác hoàn toàn với hành trình STEAM ở bậc đại học. Ở bậc đại học chúng ta mới chú trọng đến sản phẩm và làm ra những cái sản phẩm mà có thể thương mại hóa được. Còn ở bậc phổ thông thì chúng ta chú trọng đến cái hành trình của tư duy. Và đó là một cái hành trình mà đứa trẻ cần phải hỏi được như một nhà khoa học, thiết kế như dân công nghệ, xây dựng như một kỹ sư, sáng tạo như một nghệ sĩ và suy luận như một nhà toán học. Đó mới chính là một cái hành trình STEAM mà nó phù hợp với kỹ năng thế kỷ 21. Và chúng ta phải lấy mục tiêu là kỹ năng, là năng lực con người, chứ không phải mục tiêu là kiến thức. Vì nếu các bạn lấy mục tiêu là kiến thức thì các bạn không thể nào dạy được hết tất cả các kiến thức mà đang có. Và thưa các bạn, Socrates có một câu nói rất tuyệt vời, và nó là một cái triết lý cho cái hành trình giáo dục của chúng ta. Chúng ta không thể dạy cho học sinh mọi thứ, nhưng chúng ta có thể dạy cho học sinh cách tư duy về mọi thứ. Và với những cái kinh nghiệm, trải nghiệm mà bản thân cá nhân tôi đã đi học về STEAM ở tới 6 quốc gia, thì tôi đúc kết ra được rằng là ở Việt Nam chúng ta đang làm STEAM ở cấp độ 1 và 2. Nó là cấp độ mà thầy bảo gì trò làm nấy. Chúng ta đang rập khuôn học sinh, đang bắt tất cả các em phải giải quyết một cái vấn đề mà chúng ta nghĩ ra, và giải pháp là do chính chúng ta luôn. Và làm thế nào để chúng ta thay đổi được điều này, làm thế nào để hình thành được kỹ năng sáng tạo, kỹ năng tư duy phản biện và kỹ năng giải quyết vấn đề, thì chúng ta phải sử dụng những cái dự án học tập, và chúng ta phải hình thành ra một cái lộ trình của nghiên cứu khoa học.
Và giáo sư Gwen đã hướng dẫn cho các bạn trong 3 ngày nay, đó là design thinking và làm sao để học sinh trở nên sáng tạo hơn. Tất cả những cái mà giáo sư chia sẻ thì nó đồng nhất với cái quan điểm STEAM mà tôi đã được học ở rất nhiều quốc gia hiện đại. Và đồng thời là hiện nay thì INEDU cũng là một cái tổ chức giáo dục tạo tác động xã hội, do đó chúng tôi xây ra những cái giáo án về STEAM project, tức là dự án về STEAM mà các bạn đã trải nghiệm trong trang INEDU STEAM. Và trong đó chúng tôi cũng có 3 dự án miễn phí để cho các bạn có thể là nghiên cứu sử dụng nó dạy cho học sinh và nghiên cứu để chúng ta tự xây cho mình những cái dự án học tập của mình. Vậy thì để phân biệt được các cái cấp độ này thì chúng ta cần phải được hướng dẫn chi tiết hơn, và sắp tới INEDU cũng sẽ mở ra những cái khóa đào tạo miễn phí cho cộng đồng. Và tất cả những thầy cô giáo nào mà có làm bài khảo sát để chúng ta đúc kết cho cái buổi tập huấn 3 ngày tập huấn này thì sẽ được 2 lợi ích sau đây ạ. Lợi ích thứ nhất là các bạn sẽ được tham gia tập huấn tiếp tục miễn phí với INEDU và với dự án của chính phủ Đài Loan mà các bạn vừa mới được học đây. Và thứ hai là các bạn sẽ được quay sổ số để được tặng máy in bút 3D nha các bạn. Bút 3D cực kỳ xịn sò đến từ tổ chức XYZ, là một cái đơn vị làm máy in 3D hàng đầu thế giới mà chúng tôi đang được nhận một số phần quà từ bên đó và chúng tôi muốn chia sẻ lại với các bạn, nên là sẽ có lợi ích như vậy cho tất cả những thầy cô giáo nào mà chúng ta làm khảo sát. Và các bạn thấy rằng tất cả những cái điều chúng tôi làm nó hoàn toàn phi lợi nhuận chứ không phải là nhằm đến một cái mục đích kinh doanh gì cả. Vì vậy các bạn có thể làm, những người mà chưa được tập huấn trong 3 ngày này, các bạn hãy chia sẻ đường link video trên YouTube để gửi đến cho bạn bè, cho đồng nghiệp của mình, để chúng ta làm sao tạo ra được những cái chương trình học nó thực sự là hiệu quả cho giáo dục và thực sự làm biến đổi, làm thay đổi học sinh của chúng ta. Bởi vì nếu chúng ta đi con đường cũ, chúng ta không bao giờ có một kết quả mới và chúng ta sẽ làm mất thời gian, mất một cái công sức của các em trong việc là chúng ta chỉ dạy thực hành, chúng ta áp đặt giải pháp mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta đang làm STEAM. Và hy vọng rằng với những cái chia sẻ phi lợi nhuận của chúng tôi, của chính phủ Đài Loan mà dành cho các thầy cô giáo Việt Nam, thì các bạn hãy lan tỏa cái giá trị, cái hiểu biết của các bạn với cộng đồng. Bởi vì nếu chúng ta khư giữ lấy kiến thức cho cá nhân mình thì chúng ta đang chưa phải là một người tử tế. Còn nếu các bạn lan tỏa những cái hiểu biết của các bạn ra cộng đồng, các bạn được học hỏi từ những người khác, thì các bạn đang làm một cái động thái rất là tuyệt vời. Đó là các bạn không chỉ gói gọn trong việc các bạn dạy cho một cái nhóm học sinh nhỏ của mình, mà các bạn đang dạy cho cộng đồng, đang triển khai cái chất xám, cái tri thức của mình cho cộng đồng. Và cuối cùng thì một lần nữa là thank you Mr. Wen, Miss Tracy and Mr. Phương Khanh, đúng không ạ? Chị cũng quên mất là cũng không nhớ rõ nữa. Dạ vâng, đúng ạ. Và hy vọng rằng chúng ta sẽ còn có những cái chia sẻ tuyệt vời hơn trong cái hành trình tiếp theo cho giáo viên Việt Nam, và mong rằng là cái sự hợp tác giữa hai quốc gia Đài Loan và Việt Nam sẽ còn tiếp tục khăng khít. Bởi vì trong nửa tháng mà Quyên đến học ở Đài Loan, được tài trợ bởi chính phủ Đài Loan để học một cái chương trình STEAM dành cho mầm non, thì cảm thấy rằng là ở Đài Loan có cùng một cái quan điểm và có cùng một cái bối cảnh, đó là chúng ta cùng là người châu Á, và làm thế nào để chúng ta tạo được một cái sức bật tuyệt vời nhất cho học sinh thì nó phải đến từ việc là thay đổi tư duy, thay đổi nhận thức, chứ không phải là thay đổi chương trình. Và một lần nữa xin cảm ơn chính phủ Đài Loan thông qua Viện Công nghệ Thông tin 3 đã cho Việt Nam nhiều cái khóa học bổ ích. Thank you Miss Wen and see you again. Vâng ạ, em xin thay mặt Viện Công nghệ Thông tin 3i và Cục Công nghiệp Đài Loan cũng cảm ơn chị Quyên và INEDU rất nhiều ạ. Và để kết thúc chương trình thì em có thể mời các thầy các cô chúng ta có thể cùng mở camera và chúng ta có thể chụp một cái bức ảnh kỷ niệm cuối khóa học được không ạ? Hey Professor, now I would like to ask all the students to open the camera to take a group picture together. Mình làm một cái động tác gì thế các bạn hả? Cho nó ấn tượng. Rồi đưa lên một ngón tay hả? Hay là tim? Xin mời tất cả các bạn chúng ta cùng mở camera lên để chúng ta chụp hình chung với nhau các bạn ơi. Được bao nhiêu camera tất cả vậy Tracy?
Bên em sẽ chụp nhiều trang chị ạ. Chụp nhiều trang. Ok. Hey Joy, can you take a picture for us? Chắc là host chuyển hình của cô Tracy to lên đi. Bọn người nhỏ thôi. Được chưa? Thank you so much. Em cảm ơn các thầy các cô rất là nhiều ạ. See you guys soon. Thank you, Professor, and see you soon. Next time, go to Vietnam. See you guys in person. Thank you and see you. Bye. so much. Bye. Thank you so much.